từ thành đô em gửi đi qua miền rừng cao nguyên về anh. Cao nguyên có còn lạnh vào hồn, thông rêu có còn nhẹ nhàng buồn bên rừng bên suối bên hồ. Đô thành còn vui như ngày xưa, lâu rồi mà anh chưa về thăm. Cô em gái nhỏ của ngày nào, năm nay sắp sửa để vào đời, bây giờ đang tập làm thơ.